quân hải gian cố thạch chiến cuộc đời mai kiều bóng cổ không em không về bóng cổ a các thiên kiều em không về thì trên mã phu này sẽ chưa cũng thành cổ thạch chiến. Nếu tiểu thơ còn thương xót cuộc đời tên nô lệ thì xin tiểu thơ hãy về lại với quê. Ở lại đây rồi đành chịu bỏ tay thôi. Người tình đưa ta về lại quê hương với ca cánh buổi mờ. Đường quang xa còn xa xăm nhiều giờ, hoa chậm chân gió bên ngoài. Chân tiểu thơ khắc thiên kiều, tại sao em không không biết nữa, có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu nhưng người ấy là ai, tại sao em không một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Một người xa lạ thôi hết rồi. Là có tội phải không anh? Không
không yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà bấy lâu nay ôm ấp mà hi trong. Mà giờ đây đã muộn màng rồi, anh có còn gì nữa đâu để nhớ thương mình đã một thời chắc chiêu trong tuổi còn thơ ấu mộng. Để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Trời anh nói ra em đâu hiểu được gì, anh đã buồn đã khổ vì ai và tự bao lâu rồi. Mãi cho đến ngày hôm nay, đã từ lâu anh muốn nói một điều quan trọng nhưng vẫn ngậm tâm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sâu vì yêu, cũng như anh em là kẻ ngày chinh phạt đêm ngủ trên yên. Vào hiểm ra nguy chưa bao giờ kiếp sợ sao bóng nhiên nghe lạnh cả tâm mà. Người ấy em thề không, không, người ta giận hờn mà dặn xem em như kẻ là người xa. Trời ơi, kẻ mình yêu lại hờn xa lạ thì còn gì niềm đau. Tình trăm linh lớn tình đành tuyệt vọng. Bóng mây hoàng hoài bay trong gió, lòng như lòng của em đang báo động tới bời. Thiên kiều ơi, sao chiều nay bỗng nhiên anh lo sợ nhưng đánh mất một cái gì yêu. Đừng anh đụng chết